Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một túi số 83 nha. Thì ở đây vẫn là kết hợp móc với lại thêu trên canvas nha các bạn. Rồi mình sẽ đo size túi cho các bạn tham khảo ha. Ngang túi mình sẽ đo cái phần to nhất á, tầm khoảng là 24 cm nha. Chiều cao của túi thì khoảng gần 15, nó khoảng 14.5 á. Rồi về cái phần hông túi thì nó tầm khoảng 7 cm nha các bạn. Ở đây thì túi này vừa có thể cầm qua như thế này, vừa có thể dùng dây đeo ha. Dây đeo này mình cũng hướng dẫn các bạn móc nha. Nhưng mà hướng dẫn móc dây đeo thì mình đã đăng ở một cái video trước đó rồi á. Các bạn tìm ở trên kênh mình xem ha. Rồi đây là nguyên phụ liệu để mình làm mẫu túi này nha. Thì bạn nào có nhu cầu có thể liên hệ thông tin mình để ở trên màn hình ha. Đầu tiên thì sợi nè, các bạn sử dụng cho mình 2 cuộn sợi dệt. Ở đây mình dùng cái cỡ sợi 2mm nha các bạn. Màu trắng thì các bạn sử dụng tầm khoảng hơn nửa cuộn ha. Mình không biết chính xác là bao nhiêu ha. Canvas thì mình cũng sẽ có một video hướng dẫn, nhưng mà mình sẽ đăng riêng trước nha các bạn. Để cho video của mình nó không có quá dài thì mình sẽ làm tách riêng ra. Ở đây là canvas cắt sẵn 4 chi tiết như thế này ha. Mình đã bỏ lộ sẵn cho các bạn nào mà mua canvas cắt sẵn như thế này rồi. Nhựa cứng để mình làm cho cái túi nó đứng firm hơn á, thì sẽ có 2 cái mặt như thế này và một miếng đáy. Đáy thì do là miếng này mình cái trước mình làm chưa có dự ý, cái này mình sẽ làm lại, cho nên là cái phần đáy mình chưa có bấm lỗ nha các bạn. Nhưng mà khi gửi đến tay các bạn thì mình sẽ bấm lỗ sẵn giống như ở trên phần thân túi nha. Một bộ nhựa làm quai. Nhựa này thì nó sẽ bao gồm là 4 miếng cứng với lại 2 miếng mềm nha các bạn. Về khoen quai nè, đây 4 cái khoen quai như thế này ha. Mác trang trí. Cước nẹp thì các bạn sử dụng cho mình loại cước 2mm nha. Cái này là tầm khoảng 3m. Cước may dây kéo. Cước may dây kéo thì khoảng 0.2mm nha các bạn. 4 chân đế, mình sử dụng loại gài ha. Các bạn dùng loại dạng dít cũng được. Rồi ở đây mình sẽ có cua và tăng giảm này là lọt lòng 3.2cm. Cái khoen này là mình thay cho khoen D nha. Bạn nào thích khoen D thì mình dùng khoen D. Còn mình thích khoen mà nó dạng dít bỏ lỗ như thế này á, thì mình dùng cái khoen dạng dít nha. Cái này là tùy theo sở thích mỗi người á. Nếu mình dùng khoen D thì mình sẽ may như thế này. Sau khi mình theo phần hông xong á, thì mình phải may vô. Còn nếu như mình dùng khoen hông á, thì mình chỉ việc là bắt chích vô thôi nha các bạn. Mình làm có nhiều cái sự lựa chọn cho các bạn. Mình thích cái nào thì mình theo dõi theo ý thích của mình á. Rồi ở đây lót túi thì nó cũng sẽ có 4 chi tiết như thế này ha. Một miếng dài này là cho cái phần hông, còn miếng ngắn là ở trên miệng dây kéo. Có thể là mình sẽ cắt tách ra hoặc là mình cắt liền nguyên một mảnh dài luôn. Tại vì phần miệng với lại phần dây kéo á, cái chiều rộng nó bằng nhau á các bạn, cho nên là có thể tách ra hoặc là để dài, tùy theo trường hợp mỗi lần mình cắt giải ha.
Rồi cuối cùng là phần giấy in hoa văn túi nè. Mình quên ha, một sợi dây kéo 2 chiều dài 35 cm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn chấm cái hoa văn luôn nha. Như ở đây nè, cái các bạn thấy trên sản phẩm mình đã bỏ lỗ tương xứng với lại cái phần mác trang trí rồi á, thì những cái mà mình dùng mực bút lông á, mình đánh dấu như thế này, nghĩa là cái chỗ này khi thêu chừng nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn không có thêu vô cái phần này ha, chừa cái lỗ này để mình dặn dít vô á. Rồi ở trên phần đáy cũng vậy luôn, phần đáy thì nó cũng sẽ có 4 lỗ luôn cho các bạn để mình gắn chân đế. Thay vì sau này mình nói là các bạn muốn gắn chân đế chỗ nào cũng được, tùy theo các bạn. Thì bây giờ mình đánh dấu sẵn lỗ luôn, là nghĩa là lúc làm thì các bạn chừa 4 cái lỗ này ra, đến khi mà mình ráp mình chỉ việc gắn chân đế vô đây luôn, nó rất là tiện luôn ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ chấm họa tiết nha. Ở đây cái khung đã là cái khung canvas của mình đó, nó gần như là nó bằng với cái giấy in hoa văn á. Các bạn thấy nè, cái đường viền trắng này nè, nó sẽ nằm ở cái hàng trắng này ha. Đường viền trắng phía dưới này nó cũng nằm ở hàng phía dưới luôn. Rồi bên đây nè, cái viền ở ngoài á, nó cũng nằm ngay cái đường trắng ngoài luôn nha. Đó, khi các bạn đặt vô các bạn sẽ thấy. Rồi khi đặt thì các bạn phải đặt ngay cái điểm mà có phần thịt. Đây các bạn thấy nè, cái phần thịt nó phải ngay cái ô vuông màu đen ở phía dưới, chứ không phải là cái phần lỗ tròn như các bạn. Nếu mà các bạn đặt cái phần lỗ tròn ngay cái ô vuông phía dưới là sai nha. Đó, đặt gì là sai. Phải đặt sao cái chỗ thịt này nè, nó phải ngay cái ô vuông ở phía dưới, nó hai cái nó chồng lên nhau như thế này nè là đúng ha. Các bạn thấy nè, cái đường viền trắng nằm ở đây. Đó các bạn thấy nè, thứ tự lên ha. Rồi đối với cái mặt trước này các bạn lưu ý cho mình là đưa cái mặt nhám á, cái mặt nhám là cái mặt bề mặt nó nhỏ, các bạn đưa ra ngoài là mặt chính sản phẩm nha. Còn cái mặt các bạn thấy những cái mặt bóng nè, đó, mặt bóng láng nè, thì các bạn nhớ là mặt sau, để nếu mà các bạn thêu nhầm đó thì mình sẽ không có gắn cái mác vô được nha các bạn. Cái mác mình đã bỏ lỗ theo cái mẫu rồi, mình không thể gắn ngược được. Các bạn theo ngược là các bạn sẽ không có gắn vô được nha. Đây mình đã bỏ lỗ ngay những cái con ốc đây nè. Đó, nếu mà các bạn theo bề bóng mà mặt phải là mình khi gắn là mình gắn ngược là không có được ha, lưu ý giúp mình phần đó. Rồi bây giờ mình sẽ chấm nha. Rồi các bạn nhớ là đặt cho đúng nha các bạn. Đặt không đúng là mình chấm là nó sai rồi, cái mình theo nó cũng sai luôn á. Nó tương đương với nhau cho nên là mình cũng không có hướng dẫn các bạn gì nhiều, chỉ cần các bạn đặt đúng cái trọng tâm cái phần thịt này ngay cái ô vuông ở phía dưới ha, ngay giữa ô vuông phía dưới là được. Rồi sau khi chấm hết cái mặt này rồi thì mình sẽ chấm đến cái mặt kia. Rồi đến cái phần hông mình hướng dẫn luôn nha các bạn. Cái phần hông á thì các bạn lựa cái hoa văn phần bề ngang thì các bạn lựa ha. Đây bề ngang thì mình sẽ lựa khoảng được trọn vẹn được hai cái, nó không phải là nó trọn vẹn hết nhưng mà nó cũng gần nhau á. Các bạn có thể kéo lên kéo xuống nha. Đây. Rồi ở đây mình có đánh dấu cái đường mực này là cái ở giữa sản phẩm này, các bạn dùng để mình ráp sản phẩm. Ở đây mình cũng có thể đo với lại bên đây luôn. Ở trên cái sản phẩm các bạn giấy in đó, các bạn thấy là 55 ô phải không? Thì ở giữa của nó là 28 đúng không?
Thì bây giờ mình chỉ việc mình canh ngay chân cái phần giữa này nè, mình canh ngay chân cái ô số 28 á, mình đặt xuống như vậy sẽ dễ cho mình ha. Rồi về cái phần chiều rộng á, thì các bạn canh làm sao mà cái họa tiết nó ở trên với dưới nó đều nhau là được nha. Mình sẽ chấm hết cái phần bên này, nói chung là chấm hết hai bên nên các bạn chấm hết phần này xong rồi các bạn chỉ cần kéo qua. Rồi sau khi mình đã chấm xong cái phần ở giữa nè các bạn, rồi bây giờ các bạn sẽ kéo qua làm sao cho nó khớp cái hoa văn ở trên là được. Đây, nó vừa khớp hoa văn bên này mà bên này nó cũng lấy hết luôn đến cái phần rìa á. Rồi mình chấm tiếp ha. Chấm xong bên này rồi các bạn cũng làm bên kia tương tự như vậy ha. Mình định hướng dẫn các bạn móc quay trước rồi sau đó mới quay lại theo túi mà mình quên luôn, thôi lỡ mình chấm xong rồi mình hướng dẫn các bạn theo ha. Quay thì sau khi mình theo hoàn thành xong hết thì mình quay lại mình móc quay. Sau khi các bạn chấm xong á thì mình sẽ bắt đầu theo nha. Ở đây mình sẽ sử dụng cái sợi dây này nè, mỗi một sợi mình cắt khoảng 160 cm nha các bạn. Nếu mà cái đầu kim khâu nó hơi nhỏ thì mình sẽ dùng cách này để xỏ qua ha. Sau khi xỏ qua xong đó, thì các bạn nhớ hơ lửa cho mình nha, để cái sợi nó không có bị tuột. Hơ cũng vừa phải thôi, tại mình hơi nhiều quá cái này nó đóng một cục, khi kéo qua cái lỗ canvas á, thì nó rất là khó luôn. Rồi ở đây mình sẽ theo từ phía bên tay phải, mình theo từ bắc qua, mình theo cái hàng thẳng lên nha các bạn. Do là hàng khởi đầu cho nên mình sẽ chọn cái hàng nào dài để mình bắt đầu ha. Các bạn nhớ nè, cái mình đang theo là cái màu chính của sản phẩm á. Rồi các bạn nhớ chừa cho mình một đoạn này tầm khoảng 6 cm nha. Rồi mình sẽ đi một lần 2 mũi nha các bạn. Vừa đi các bạn vừa kẹp cái sợi ở bên dưới nè, thẳng hàng với cái đường mình đang đi á. Các bạn kéo. Rồi khi mình gặp hai cái mũi bìa nè, mình thấy nó nhỏ, nó ngắn cho nên là mình sẽ theo nó luôn nha các bạn. Rồi mình tiếp tục đi thẳng hàng lên. Các bạn làm vậy lên, khi các bạn thấy những cái chấm bên bìa này nè, nó lẻ như thế này thì các bạn cũng làm tương tự dưới đây ha. Ở trên đây mình có chấm hai cái mũi này, nhưng mà thực tế khi mình móc viền á, thì hai cái mũi này nó bị mất đi rồi, cho nên mình không có theo tới đó ha. Mình quay lại hoàn thành cái hàng này. Tiếp theo cái hàng số 2 thì các bạn làm cũng tương tự như hàng số 1 thôi. Mình theo từ dưới lên. Khi nào mà các bạn đến cái phần khó hơn, giống như là
gặp những cái mũi này nè, mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Những cái chỗ mà bị cắt á, mình sẽ hướng dẫn tiếp. Còn khi nào mà hết sợi á, thì các bạn sẽ để chọn khi mà mình kết thúc ngay một cái hàng đường dài như thế này nè, thì mình sẽ dùng hai cái sợi dệt, hai cái đầu nó đầu dây cũ với lại đầu dây mới á, các bạn cặp ở phía dưới này nè, rồi vừa theo các bạn vừa giấu sợi thừa bên dưới, tương tự giống như là khi mình bắt đầu vậy đó ha. Rồi khi mình theo đến cái lỗ mà bỏ khoan quai đó các bạn, thì các bạn nhớ cho mình ha, nó sẽ hơi khác một chút xíu so với những cái mũi bình thường nè. Để giữ cái cố định cái mũi này nè, thì mình phải xỏ cái mũi mình vừa theo á, xuống cái chân này ha, để nó cố định nằm ngay chỗ đó. Rồi bây giờ các bạn xỏ ngược qua đây. Những mũi còn lại thì mình cứ theo bình thường thôi. Như các bạn thấy thì khi mà mình theo cái hàng này nè, hàng bên phía bên tay phải á, thì mình gặp những cái mũi lẻ bên đây thì mình đã theo trước nó rồi, cho nên các bạn thấy những cái này mình đã theo rồi ha. Còn nếu như mà các bạn chưa biết á, thì khi đến cái hàng này các bạn theo, thì các bạn theo đến đây các bạn trở về, đến khi đi theo cái hàng dài nè thì các bạn theo luôn những cái mũi lẻ bên đây cũng được nha. Các bạn theo ở cái hàng trước hoặc là hàng sau đều được ha. Rồi tương tự như vậy á, thì khi gặp những cái lỗ này nè, cách xử lý thì các bạn cũng làm tương tự nha. Màu trắng hay là màu nền đều được, đều xử lý như nhau thôi. Những cái này nè, những cái đường cắt này quá nhỏ cho nên mình sẽ không theo được, thì các bạn cứ bỏ qua, các bạn cứ theo những cái mũi còn lại ha. Đến khi mà các bạn gặp những cái lỗ mà mình đánh dấu như thế này nè, khi theo thì mình sẽ theo bốn cái chỗ này thì mình sẽ có 4 mũi, nhưng mà mình tuyệt đối là mình sẽ không chọt cái mũi vào trong cái lỗ này nha. Thì khi nào sản phẩm đến đây thì mình sẽ đưa cho các bạn xem nha. Đến cái chỗ này nè, các bạn nhớ ha. Rồi cái màu nền mình theo xong rồi, thì các bạn thấy là những cái lỗ mà mình đã chấm á, thì mình chỉ theo xung quanh như thế này thôi. Mình sẽ chừa cái phần lỗ ra. Ở đây là nhìn rõ nhất nè các bạn. Ở trên phần hông cũng vậy luôn ha. Hông nếu mà các bạn dùng cái khoen giống như của mình, nó khoen dạng dít á, thì mình cũng sẽ chừa 4 cái lỗ này ra nè. Rồi 4 cái lỗ ở phần chân đế luôn nha. Rồi như vậy xong, sau khi phần nền xong thì các bạn sẽ theo đến cái phần màu chính xong thì các bạn sẽ theo đến cái màu nền ha. Màu nền đây thì mình dùng màu trắng nè. Rồi ha, khi kết thúc thì mình sẽ mối lại một cục như thế này. Lúc nào mình móc viền á, thì mình sẽ móc cái sợi này vào cùng luôn nha. Rồi về cái phần ở trên miệng với kéo á, thì các bạn mình nói luôn chứ mình không có thực hành cho các bạn xem ha. Khi bắt đầu á, thì mình bắt đầu từ cái phía bên này, mình theo cái đường ngắn ngang này trước ha, mình chạy ngang cái đường này trước, xong sau đó mình trở về đây, rồi mình đi lên đây, cái mình lên đây nghĩa là mình đi một hàng á các bạn, xong mình ngừng đây, cái mình đi qua đây xong cái mình theo hoàn thành 4 cái hàng này rồi á, rồi mình mới trở về đây, mình theo hết cái hàng này rồi mình lại theo luôn 3 cái hàng này. Có nghĩa như vậy là mình sẽ đi một cái đường mà mình có thể đi luôn cái này nè, tại vì cái đoạn này nó ngắn á, cho nên là khi mình theo á, mình làm như vậy thì cái sợi dây của mình những cái chỗ này nó sẽ liền lại với nhau, mà mình ít phải nói sao ta, mình cũng không biết phải mối khi mà mình kết thúc cái dây này như thế này ha. Đó, các bạn thấy là mình chỉ kết thúc chỉ có một sợi mối chỗ này thôi, còn những cái này là những cái đường nối liên tục nè, khi mình hết sợi thì mình nối liên tục vào như thế này. Các bạn tìm cách á, nếu như mà các bạn không biết cách thì các bạn cứ theo bình thường đi, thì từ từ mình cũng sẽ tìm ra cách phù hợp nhất để làm nha các bạn.
Rồi sau khi mình thêu cái phần trắng xong thì một lát mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền xung quanh nha. Móc viền canvas thì các bạn sử dụng cho mình kim móc 2.0mm nha. Ở đây phần viền thì chỉ có hai mặt, thân trước với lại thân sau là mình nẹp cùng cước thôi nha các bạn. Còn phần hông với lại phần trên miệng này nè, nó vuông nó thẳng cho nên mình sẽ không cần phải nẹp cước nha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cái phần này trước. Ở đây thì mình sẽ bắt đầu từ ở dưới phần đáy lên nha các bạn. Các bạn sẽ chọc vô trong cái lỗ này nè, cái lỗ ngoài rìa cuối cùng ha. Rồi cước thì các bạn sẽ chừa một đoạn dài cho mình. Vừa móc mình vừa nẹp cước với lại nẹp cái sợi thừa bên dưới luôn nha các bạn. Đầu tiên là móc lên một bính ha, sau đó mình sẽ móc một mũi đơn vào cái lỗ này. Các bạn nhớ là đưa cái sợi cước nằm ở phía mặt phải sản phẩm nha. Rồi cái lỗ tiếp theo nè, các bạn nhìn thấy cái lỗ cái chân kế bên á thì mình sẽ móc vào đây, cái chân này nó sát bên, mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn thôi nha. Rồi cái chân kế tiếp nè, các bạn sẽ móc cho mình 2 đơn vào cùng một chân ha. Vừa móc mình vừa kẹp hai cái sợi thừa này, một sợi thừa với lại một sợi cước ha. Rồi cái lỗ kế tiếp các bạn cũng sẽ móc 2 đơn luôn. Nói chung cái này là tùy theo cái khoảng cách các bạn, chứ nó không có cố định cái mũi móc giống như của mình đâu. Khoảng cách từ cái lỗ này đến cái lỗ kia, nếu mà các bạn thấy móc hai mũi trên cùng một lỗ mà cảm thấy là nó bị dư nhiều quá thì các bạn có thể tháo bớt ra nha. Mình phải móc đi móc lại là xem cái chỗ đó mình thêm mũi như vậy nó có thích hợp chưa ha. Hoặc là có khi các bạn móc một mũi vô đó nhưng mà các bạn thấy nó thưa quá, nó vẫn còn bị lộ canvas ở phía dưới hoặc là lộ cái đường cước này thì các bạn phải tăng mũi lên nha. Rồi cái mũi rìa nè, các bạn cũng sẽ móc 2 mũi đơn cho mình luôn ha. Rồi ở trên này theo cái đường thẳng thì mình chỉ móc một lỗ tương đương với lại một mũi đơn thôi nha các bạn. Đến cái lỗ móc mà cái độ cắt nó sâu nhất á, như cái này, như ở đây các bạn thấy nè, cái đường này nó bị cắt thì mình bắt buộc phải móc xuống cái chân, cái lỗ dưới này. Mà khi móc lỗ dưới này thì mình móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ này nha. Tại vì khi mình móc một lỗ thì mình một mũi thì mình thấy nó sẽ bị lộ canvas với lại lộ cước, cho nên mình sẽ móc 2 mũi ha. Mình sẽ móc 2 mũi vào cùng một lỗ đó. Rồi các mũi tiếp theo thì các bạn chỉ móc một mũi thôi nha. Sợi cước của mình lúc nào nó cũng nằm ở phía trước sản phẩm nha các bạn. Rồi móc đến đây nè, các bạn sẽ thấy cái lỗ nào sâu nhất thì các bạn cũng sẽ móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ đó nha. Khi đến gặp cái đường cong này á, cái mũi cong thứ nhất á, thì mình sẽ tăng mũi, bắt đầu tăng mũi từ cái chỗ này nè, mình tăng đến đây luôn ha. Đây, bắt đầu từ cái chuẩn bị vô cái đường cong bo góc ở phía trên nè, thì cái mũi đầu tiên mình cũng sẽ tăng mũi luôn nha các bạn. 2 đơn vào cùng một lỗ ha. Rồi tùy theo cái chân kế tiếp mà các bạn muốn
Đây mình xem cái chân này, mình sẽ móc một đơn ha. Khi mình móc cái chân này xong, mình xem là cái chân kế tiếp của mình nó có xa hay không. Nếu mà nó xa thì mình sẽ tăng thêm một mũi ngay chân cái chân mình vừa móc, còn nếu như nó gần á thì mình sẽ không có tăng mũi nha. Mình sẽ móc tăng mũi ở cái chân kế tiếp này. Rồi cái này, cái mũi mình chuẩn bị móc tới thì nó cũng xa so với cái mũi mình vừa móc, thì mình sẽ tăng mũi luôn ha. Thường là theo mình thấy á, cái chỗ độ cong mà mũi nào nó lòi ra phía ngoài thì mình hay tăng mũi. Còn những cái mũi nào bắt buộc mà phải móc á, nó thụt xuống dưới á, thì mình chỉ cần móc một đơn là được nha các bạn. Rồi mũi cuối này, ngay chân cái đầu phía trên này cũng móc 2 mũi đơn luôn ha. Rồi các bạn nhớ nè, như bên này thì sau khi mình tăng xong thì mình sẽ đếm thử 2, 4, 6, 8, 10, 11 ha. Lát nữa qua đây các bạn cũng móc cái số mũi nó gần tương tự với nhau từ 10 đến 11 ha. Đừng có cho nó lệch số mũi nhiều quá nha các bạn. Khi các bạn móc đến cái phần chấm xanh này nè, chấm xanh nào là ngay ở giữa túi thì các bạn nhớ đánh dấu vô cho mình ha. Đánh dấu 2 mũi cho mình. Đây là cái phần giữa túi nè, phần chấm xanh của mình nè, thì nó sẽ có, tại vì nó chấm xanh nó ngay chân cái phần có thịt thì bắt buộc các bạn phải đánh dấu 2 cái lỗ hai bên nó mới tương xứng với lại cái phần giữa sản phẩm nha. Tại khi ráp thì mình sẽ ráp theo cái mũi móc của mình, còn mũi móc thì mình móc theo cái phần lỗ này nè, cho nên bắt buộc các bạn phải đánh dấu 2 lỗ cho mình ha, 2 lỗ hai bên như thế này. Phần hông cũng vậy luôn, khi móc đến cái phần điểm giữa các bạn cũng sẽ đánh dấu cho mình giống vậy ha, 2 lỗ hai bên, để tới lúc mà mình ráp thì mình có cái số mũi tương ứng mình ráp với nhau các bạn. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc qua bên đây. Cách làm thì tương tự rồi nha. Tăng mũi nè, những cái chỗ nào sâu nhất thì các bạn sẽ tăng mũi, mà thường mình thấy trên cái phần hông này nó chỉ có 2 chỗ tăng mũi thôi các bạn. Rồi bên đây các bạn cố gắng cái số mũi bên đây với lại số mũi bên đây nó giống nhau ha. Khi nào móc đến cái khoảng giữa ở dưới này nè, mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Lúc đó thì mình sẽ nối lại hai cái đầu cước lại với nhau. Rồi bây giờ khi mình móc đến gần cuối nè thì có 2 cách xử lý sợi cước này ha. Cái thứ nhất là nó đơn giản hơn, nhưng mà mình thấy sản phẩm thì nó, khi móc xong thì ở chỗ cái phần 2 cái sợi cước này nè, nó chập lên với nhau thì nó hơi gồ lên, nó hơi to ha. Thì bạn nào không quen thì các bạn có thể dùng cách đó thì cách cũ mình hay làm. Đây là cái cách cũ mình hay làm, nghĩa là mình đặt 2 cái sợi cước này chồng lên nhau rồi mình móc luôn qua đây ha các bạn. Còn cái cách mới này thì mình sẽ cắt cho 2 cái này nó vừa đủ với nhau, xong sau đó rồi mình hơi lửa nha. Thì cái này nó phải, mình cắt phải hơi dư một chút xíu nha các bạn. Cắt hơi dư chút xíu đi, lỡ có bị dư thì mình sửa được ha. Còn mình cắt mà nó vừa đủ quá thì nhiều khi mình hơi xong nó bị thiếu. Mình cảm thấy nó bị dư nè.
Rồi nếu mà nó có u một cục nhiều quá giống như mình ha, thì bắt đầu mình sẽ hơ lửa nè. Rồi bây giờ mình sẽ móc tiếp qua nha. Rồi các bạn thấy nè, còn mũi cuối nè ha. Đó. Ui. Rồi ở đây còn một mũi cuối, các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên nha. Chỗ đầu tiên mình gầy bính đó, mình chỉ móc một mũi đơn thôi. Bây giờ mình móc chỗ đó nó là mình sẽ hoàn thành 2 mũi đơn ha. Cái sợi dây này thì các bạn cắt chừa cái độ dài vừa phải thôi, không có cần quá dài nha các bạn. Các bạn dùng kim khâu xỏ qua cái lỗ này ha, hoặc là dùng kim móc móc ngược lên cho mình cũng được. Rồi những cái sợi dây mà khi mình móc mình kẹp này các bạn. Ôi rồi, mình phát hiện là mình móc nó bị chỗ này mình móc bị thiếu một mũi nè. Này mình lát mình phải móc lại. Ôi là trời ơi. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái sợi thừa này đi ha. Hơ qua lửa thì càng tốt nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần trên miệng. Cái phần trên miệng với lại cái phần đáy túi thì nó cách móc nó tương tự nhau, cho nên mình chỉ hướng dẫn một cái thôi ha. Thì mình sẽ hướng dẫn trên miệng đi, tại vì trên miệng nó có phần viền ở phía trong nữa nè. Rồi mình cũng sẽ đưa mặt vải về phía trước luôn ha các bạn. Bắt đầu từ phần gốc nha. Gầy cho mình một bính. Sau đó móc cho mình 2 mũi đơn vào cùng một cái lỗ này ha, vừa móc vừa kẹp cái sợi thừa vô luôn. Rồi những cái lỗ thẳng còn lại thì các bạn chỉ cần móc một lỗ là một đơn thôi nha. Đến cái góc tiếp theo nè, các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi đơn vào cùng một lỗ này. Rồi những cái mũi còn lại thì các bạn sẽ móc cho mình một mũi là một lỗ là một mũi đơn ha. Các bạn đến cái phần chấm màu xanh thì các bạn cũng nhớ đánh dấu cho mình 2 cái kim đánh dấu luôn ha, 2 đánh dấu hai bên là 4 cái nè. Đến phần góc thì các bạn cũng sẽ móc cho mình là 3 đơn và cùng một lỗ, bên này cũng vậy luôn ha. Đến cuối cùng thì mình sẽ hướng dẫn tiếp nha các bạn. Rồi cái mũi cuối cùng này các bạn móc vào cái lỗ đầu tiên nha. Dây này các bạn cũng cắt hơi dài cho mình ha,
Có khi là mình sẽ dùng ráp với phần hông túi á. Cái hông túi các bạn cũng nhớ là sau khi móc viền các bạn cũng cắt sợi dây cho dài nha. Rồi móc tiếp phần ở trong nha các bạn, cũng đưa mặt phải ra phía trước luôn ha. Các bạn bắt đầu từ phần góc nha. Rồi móc lên một bính nè, sau đó mình móc một đơn. Thì theo cái đường thẳng này thì các bạn cứ móc cho mình mỗi một lỗ là một mũi đơn nha. Vừa móc vừa kẹp sợi thừa vô nha các bạn. Cái sợi thừa này mình đẩy lên phía trước mình á, để khi một lát mình cắt dây thì nó cũng nằm ở phía mặt trái sản phẩm ha. Rồi đến cái phần góc này nè các bạn, thì mỗi một lỗ các bạn cũng móc tương ứng cho mình là một đơn ha. Đáng lẽ là cái mũi ở phía góc trong này nè mình không có cần phải móc, thì mình sẽ thêu cái mũi nó ngang ha. Còn cái này mình quên thêu thì mình móc luôn nha các bạn. Rồi tương tự như vậy đó, các bạn móc đến cuối bên đây ha. Móc đến cái lỗ cuối cùng thì các bạn cắt dây, các bạn luồn qua bên cái sợi này.
Rồi sau khi mình móc viền xong rồi các bạn, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quai nha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quai nha. Quai thì các bạn sẽ sử dụng cho mình cây kim móc 2.5mm ha. Ở đây mình sử dụng khoảng 7x4 28 cái đánh dấu. Thì ở đây là nó có 4 màu đó các bạn. Rồi, đầu tiên các bạn sẽ gầy mũi cho mình 6 mũi bính nha. Hàng số 1 các bạn sẽ gãy mũi cho mình. Bỏ cái mũi đầu tiên, gãy từ cái mũi số 2 trở đi nha. Sau khi gãy mũi xong, trên kim của mình sẽ có 6 mũi như thế này. Các bạn sẽ móc ngược trở về. Mũi đầu tiên thì nó chỉ có một mũi này thôi, cho nên mình sẽ móc qua một cái nè. Mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc một cái cũ với là một cái mới nha. Mũi thứ ba tương tự. Rồi, như vậy là xong cái hàng số 1. Hàng số 2 mình cũng sẽ bắt đầu gãy mũi. Các bạn sẽ chọn cây kim móc vào cái mũi dọc phía trước nè. Rồi các bạn kéo lên. Làm tương tự đến khi nào mình hết hàng ha. Rồi, xong hàng gãy mũi thì mình cũng sẽ có 6 mũi bính như thế này nha. Mình móc trở lại y như hàng số 1 với các bạn. Rồi, hàng số 3 cũng tương tự như là hàng số 2 luôn nha. Sau khi móc xong thì các bạn sẽ nhìn thấy mặt phải nó sẽ có những cái mũi đường dọc như thế này nè. Còn mặt trái thì nó sẽ có những cái đường ngang ha. Để các bạn biết phân biệt mà mặt phải với lại mặt trái. Rồi, tương tự như vậy các bạn sẽ móc đến cái hàng số 11 cho mình ha. Móc thêm 8 hàng cho mình nữa. Mỗi hàng cũng là 6 mũi như thế này nha. Sau khi móc xong 11 hàng thì mình sẽ đo lại ha. Ngang thì nó khoảng là 2.5cm nè. Còn chiều dài á thì gần 6cm nha. Theo mình suy nghĩ á nha, theo mình thấy thì các sản phẩm của các bạn bằng mình hoặc là nhỏ hơn mình chút xíu cũng được nha, đừng có dài hơn. Tại vì cái phần quai này mình mà móc cái sản phẩm của bạn móc lỏng tay nó dài hơn á, thì có thể là cái phần ruột quai nó không có vừa đủ đâu ha. Rồi tiếp theo hàng số 13, hàng số 12 mình sẽ bắt đầu móc giảm mũi theo kiểu đường cong á các bạn. Các bạn sẽ gài cho mình thêm 2 mũi nữa nha. Rồi, hàng số 12 thì mình chỉ móc 3 mũi thôi. Mình ghi là 3x đó các bạn. Móc xong hàng này các bạn dùng cái đánh dấu liền cho mình nha. Rồi tiếp theo hàng số 13, 14, 15 mỗi hàng mình móc 6 mũi. Thì các bạn sẽ gầy mũi như thế này cho mình. Đó. 3 mũi phía trên với lại 3 mũi phía dưới đây nè. Rồi, móc thêm hàng 14, 15 cũng móc như bình thường nha các bạn. Nó hơi lạ ở hàng số 13 thôi, chứ hàng 14, 15 là nó trở về như những cái hàng đầu rồi.
Rồi tiếp theo hàng số 16 thì mình cũng sẽ móc 3 mũi luôn nha. Tiếp tục dùng đánh dấu. Ở đây đánh dấu theo màu á, tại vì mình không có đủ màu vàng cho nên mình sẽ lấy có một cái màu cam ha. Mỗi một cụm như vậy là mình sẽ đánh dấu một màu nha, tổng cộng sẽ có 4 màu nha các bạn. Rồi tiếp theo hàng số 17, các bạn móc cho mình 6 mũi. Hàng 18 cũng 6 mũi luôn. Rồi hàng 19 mình sẽ móc 3 mũi nha. Những cái hàng sau á, thì mình sẽ để cái công thức ở trên màn hình đó các bạn. Ở bên mình đang móc tới hàng 19 ha, thì ở bên đây là một cụm mình móc 6 mũi, bên đây cột bên đây là 3 mũi nha. Đến khi nào có cái thay đổi á, thì mình sẽ hướng dẫn tiếp ha. Rồi sau khi móc xong cái đánh dấu số 7 là mình ở ngay cái hàng số 33 đấy ha các bạn. Cái này là mình thay cho cái màu cam cho nó đều màu, đồng màu á. Các bạn nhớ kiểm tra là sau khi mình móc xong một cụm á, thì mình sẽ kiểm tra cái số hàng ha, cho chính xác để khi mình ráp vô hai bên nó cân đối với nhau nha. Rồi bây giờ mình đã xong một bên rồi nè. Bây giờ mình sẽ móc đến cái đoạn ở giữa. Ở giữa của mình sẽ có 3 hàng nha, 34, 35, 36. Mỗi hàng các bạn sẽ móc cho mình 6 mũi. Rồi bây giờ mình đến cái hàng 37 là mình sang cái cụm đầu tiên, cái đánh dấu đầu tiên của cái phía bên tay trái ha. Các bạn sẽ móc cho mình 3x 3 mũi á. Rồi các bạn nhớ đánh dấu khác màu nha. Rồi các bạn lại tiếp tục móc cho mình theo công thức trên màn hình ha. Khi các bạn để ý một chút xíu thì cái công thức á, cái cụm bên đây nó sẽ đối xứng với lại cái cụm mình vừa móc rồi á. Rồi các bạn cứ móc theo công thức với mình nha. Mình cũng sẽ để một cột bên đây là 6 mũi, một cột bên đây là 3 mũi. Mình có đánh dấu số thứ tự của những cái đánh dấu màu của mình á, cho các bạn biết là cái hàng nào là cái hàng mình móc 3x á, đánh dấu lại cho nó dễ nhớ nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng 58 rồi nha các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ móc cho tập mình á, từ hàng 59 đến hàng 77, mỗi một hàng là 6 mũi ha. Tổng cộng là 19 hàng móc đó các bạn. Thì cái này là cái phần bắt đầu từ đây nè, chạy dài qua đây, chạy dài từ cái khoen qua, cho nên nguyên một cái đoạn đường dài mình không có cần phải tăng mũi giảm mũi gì hết nha. 19 hàng. Móc xong 19 hàng rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu móc từ hàng số 78. Các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi nha. Rồi tiếp tục móc cho mình 3 hàng nữa.
Hàng 82 các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi. Rồi, những cái hàng sau thì các bạn sẽ móc theo công thức nha. Rồi, tiếp theo đến cái đoạn ở giữa thì các bạn sẽ móc cho mình 3 hàng ha. Rồi, hàng 103 mình sẽ móc 3 mũi. Những cái hàng còn lại thì các bạn sẽ móc theo cái công thức mình ghi trên màn hình nha. 8 cái hàng cuối cùng á, 8 cái hàng suông giống như vậy này các bạn, thì các bạn cũng sẽ móc thẳng luôn. Mình cũng ghi cái công thức ở trên màn hình luôn nha, tại vì nó cũng đơn giản à. Các bạn nhớ là ở phần này mình 19 hàng nè, ở lúc đầu mình đã móc lên 11 hàng rồi á, thì cái cuối cùng của mình là 8 hàng đó. Rồi, sau khi móc xong 132 hàng ha các bạn, cái mặt mà có sợi dây này nè thì các bạn sẽ làm mặt trước sản phẩm cho mình nha. Thì các bạn sẽ đặt sản phẩm như thế này để các bạn luồn cái khoen vô. Lúc cái khoen bên đây á, mình luồn khoen bên tay trái vô trước ha. Khoen bên đây nó nằm như thế này thì các bạn lật ngược như thế này nè, các bạn đi theo cái chiều của nó. Rồi mình xỏ thử nha. Đánh dấu đỡ một cái nha các bạn, để nó cứ chạy tới chạy lui hoài. Rồi xong một cái ha. Cái còn lại á thì sẽ rồi nó nằm như thế này, nhưng mà cái miếng này nè, một lát thì nó sẽ gặp lại về phía sau như thế này nè. Đó, cho nên các bạn xỏ vô. Rồi, bây giờ các bạn sẽ đánh dấu cho mình ha. Mình sẽ đánh dấu cái hàng số 1 của hai bên nha. Các bạn nhớ nè, cái này là cái mũi mình gầy nè, không có tính là một hàng nha. Các bạn đánh dấu cho cái hàng của nó là cái mũi dài nè. Rồi bên đây cũng vậy luôn nha các bạn. Bên đây thì nó ít có bị nhầm hơn bên kia. Ở đây thì các bạn sẽ đánh dấu ở cái hàng cuối cùng ha. Rồi bây giờ các bạn để
đặt sản phẩm cho nó đúng chiều trước đi. Đúng chiều là như thế này ha. Sau đó các bạn sẽ lật hai cái mặt vải úp vào nhau như thế này. Các bạn nhớ là cho cái sợi dệt nó ra ngoài nha, để không Rồi, lúc này cái sợi mình móc á, nó nằm ở phía bên tay trái, bên tay phải của mình nha. Rồi, khi các bạn móc cái sợi này kéo qua nè, thì các bạn sẽ móc trên cái mũi bính này nè. Trên cái chỗ cái hàng gầy mình bính á, thì các bạn sẽ đếm qua đây nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Các bạn nhớ móc ở chân mũi cuối nha, để cho chính xác ha. Rồi, các bạn kéo cái sợi qua nha. Rồi, chắc mình móc ở tại đây một bính đi ha, cho nó cố định lại. Rồi cái mũi số 2 các bạn cũng chọt qua cái bính số 2 nè, các bạn nối qua bên cái mũi số 2 bên này. Mũi thứ nhất là mình đánh dấu màu hồng nè, cái mũi số 2 là cái chân kế tiếp ha. Các bạn sẽ móc qua cái mũi dọc đó, chọt qua. Rồi các bạn sẽ móc cho mình mũi trượt nha. Ở đây mũi cuối á, thì mình lại mình suy nghĩ là có nên móc vào cái mũi bính luôn đi cho nó giống ở cái bên kia, nhưng mà lại sợ nó bị to, cho nên mình sẽ móc xuống cái mũi đánh dấu màu xanh của mình nha, là mình móc xuống cái hàng nó luôn á. Ở bên đây các bạn cũng móc xuống cái hàng màu đỏ này nè, chọn đánh dấu ha, móc cho mình mũi trượt nha các bạn. Các bạn giữ cái đánh dấu ở đây, các bạn đừng có tháo ra nha. Giờ mình kéo cái sợi cho nó hơi dài, lộn cái sản phẩm lại nha. Khi mình lộn lại á, mà cái sợi của mình nó có bị ngược thì các bạn có thể nhét qua cho nó thuận chiều ha. Các bạn nhớ nè, đây là mặt phải của túi nè, thì mặt phải của quai á, thì các bạn nhớ là đặt cái khoen này nè, nó nằm ở phía dưới ha. Rồi bây giờ mình đếm số mũi nha. Các bạn sẽ đếm cho mình ở đây cái mũi số 1 này nè. Các bạn đếm tới cho mình, bỏ qua 3 mũi nha. Từ số màu đỏ là 1 nè, 2, 3. Rồi các bạn đánh dấu cái chân cái chỗ mũi số 4 nè nè. Mũi số 4 này bằng các bạn sẽ gài với cái mũi số màu hồng cho mình nha. Bây giờ mình tháo ra mình gài lại. Cái này mình có thể bỏ. Rồi bên đây các bạn cũng làm tương tự cho mình luôn. Các bạn cũng sẽ đếm từ cái chỗ màu xanh nè là 1 ha, 2, 3. Các bạn ngay cái chân số 4 ha. Các bạn sẽ đánh dấu cái chân số 4 với lại cái mũi màu đỏ bên đây. Rồi cái mũi màu xanh này mình tháo bỏ đi. Rồi nó xong một bên rồi ha. Các bạn có thể dùng kẹp hoặc là dùng kim đánh dấu á, mình đánh dấu hờ ở trên đây như thế này nè. Đó. Để cho cái quai của mình nó không có bị dặn dẹo nữa ha.
Rồi, tới bên đây các bạn cũng làm tương tự luôn. Bên đây thì nó không có đánh dấu sẵn thì mình sẽ đếm mũi nha các bạn. Từ trên đây mình đếm xuống, nói chung là cái phần mà giữa cái quai này là ba hàng thì mình sẽ đếm xuống nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3. Đó, mình sẽ đánh dấu ngay chân mũi số 8 nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 nè. Hai cái mũi số 8 mình đánh dấu với nhau. Bên đây á, thì thường khó đếm mũi hơn thì mình sẽ dùng cái cấy bên này, mình nhìn qua. Các bạn nhìn cái hàng này nè, các bạn nhìn qua, so qua. Đó. Bên đây các bạn cũng nhìn theo cái đường dọc này, các bạn so qua. Đánh dấu lại. Sau đó mình kiểm tra, mình đếm ở phần giữa nè, 1 2 3 là đúng ha. Rồi xong một phần, còn cái phần này nó quan trọng nè. Kẹp miếng nhựa thì các bạn sẽ kẹp, các bạn lặt cái mặt, hai mặt này nó úp với nhau ha. Còn cái miếng mềm á, các bạn sẽ nhét vô chính giữa hai cái mặt này. Các bạn nhét vô thử cho mình xem là cái quai nó dài ngắn ra sao rồi mình mới cắt bớt nha. Như lúc mình làm á, thì mình thấy nếu mà mình cố gắng mình móc á, thì cái quai này nó cũng vừa đủ với cái phần sản phẩm mình móc luôn. Nhưng mà mình thấy nó hơi nông, nó hơi giãn cái sợi đó, cho nên mình thấy quai nó hơi dài, cho nên là mình đã cắt bớt. Khi mà mình móc một cái quai trước mình cắt bớt thì mình sẽ giữ lại cái phần miếng nhựa này các bạn. Tại vì các bạn làm cái trước cái sau thì mình phải giữ lại cái khoảng dư á, để mình lát mình đo xem là dư bao nhiêu là mình cắt cái bên này nè cho nó bằng. Nếu không thì các bạn làm xong thì quai nó sẽ một bên cao bên thấp á. Rồi bây giờ mình sẽ dùng đánh dấu á, đánh dấu mình cố định từng phần nha. Thì đánh dấu ở đây các bạn, số mũi số hàng á, thì mình đã đánh dấu sẵn hết rồi, mình chỉ việc là mình gài qua thôi nha. Những cái khoảng cách nào mà nó ngắn quá thì mình không có cần phải làm quá ngắn đâu, mình chia cho nó xa xa ra. Rồi, như mình nói với các bạn á, là cái quai này mình có thể móc luôn á, tại vì nếu như mình cố gắng mình móc cho nó giãn ra cái quai thì vẫn vừa ha. Nhưng mà mình không thích như vậy, tại vì cái quai nó cao quá thì so với cái túi nó không có đẹp nha. Cái này thì muốn biết mà quai nó dư hay là đủ á, thì các bạn phải móc thử. Nói chung là phải móc cả dòng này các bạn mới cảm nhận được, chứ nhiều khi nhìn vậy thì các bạn sẽ không có các bạn sẽ thấy là cái quai này nó vừa rồi. Nhưng mà mình đã móc cái quai trước đó thì cái phần dư đó mình đã cắt như vậy á, thì bây giờ mình cũng cắt giống vậy luôn ha. Trước khi cắt thì mình sẽ đánh dấu trước một vài chỗ. Ở đây thì mình sẽ dựa vào cái mũi bên này. Không, mình phải dựa vào cái chỗ điểm đầu tiên nào mình đếm lên nha. Số mũi này mình sẽ đếm ngẫu nhiên nha các bạn, thì hai bên nó bằng nhau là được nha, không có chia hết cho mũi nào hết. Ở bên đây là các bạn phải cẩn thận, tại vì cái chỗ này mình có cái phần nối á, cho nên là nó hay bị thừa á các bạn. Lúc nãy hình như là mình đánh dấu bị sai chỗ á, cho nên lúc này khi mà hai cái số mũi ở phía dưới á, mình có bị dư một mũi ở bên đây, thì có nghĩa là khi mình xem lại thì cái số hàng bên đây nè, mình
nó bị thiếu một một hàng, có nghĩa là do mình đếm ở đây mình đánh dấu sai á các bạn, thì các bạn nhớ chỉnh lại nha. Tại vì sau khi đếm ở đây mà mình thấy một bên dư, nhưng mà mình đếm với cái lường ở phía trên này nè, thì hai số hàng hai bên đó nó lại cân đối với nhau, thì do là cái khoảng này nè mình đánh dấu bị dư, bị sai á chứ không phải bị dư. Thì bạn nào mà sai giống mình thì các bạn chỉnh sửa lại ha. Như ở đây là mình kiểm tra lại nè, cái hàng này không được tính là một hàng đâu, nó là một cái hàng nối cho nên là không có tính là hàng ha. Mình đếm đây là 1, 2, mà mình đánh dấu chỗ này là sai rồi, mình phải dời lên một mức, một mũi ha. Cái này mình kỹ thì một lát thì mình đỡ, nó khỏe hơn đó các bạn. Như mình nói thì các bạn nên móc thử, xong sau đó các bạn mới mới biết là nó dài ngắn bao nhiêu. Nhưng mà còn mình ở đây thì mình đã móc hết một quay rồi, bây giờ thì mình sẽ cắt theo cái quay trước cho nó hai bên nó bằng nhau ha. Đây mình giữ lại cái phần nhựa dư nè để mình đo. Rồi bây giờ mình bắt đầu móc nha các bạn. Sợi dây của mình là lúc này nó nằm bên phải ha. Rồi bây giờ mình sẽ kéo cái sợi dây này nè, mình luồn cái kim móc vô trong cái chỗ mũi đánh dấu ha, kéo cái sợi dây này qua. Các bạn vẫn giữ cái đánh dấu này cho mình nha, tại cái này nó hay bị nhầm á, cho nên không giữ tới cuối á, là các bạn sẽ dễ bị nhầm số mũi á. Rồi bây giờ mình sẽ móc thẳng qua cái hàng này, thì các bạn thấy nè, cái kim mình đang ở đây, cái này là để mình chọt thử cái kim là nó nằm ở phía đây, cái kim ở đây ha, cái mũi số 2 sát cái mũi số 2 nè, các bạn thấy cái chỗ này nè. Nếu mình đâm xuống vô giữa được thì tốt ha, nhưng mà thường mình thấy là đâm vô giữa thì nó sẽ khó hơn á. Để mình thử nha. Đâm vô giữa bên đây thì bên đây cũng đâm vô giữa luôn nha các bạn. Bên đây sẽ bị cứng hơn nha, do nó sát với lại cái chân mình ghép nè. Rồi các bạn móc cho mình mũi chuột ha. Rồi các bạn tiếp tục làm đến cái mũi, cái chân kế tiếp nè. Cái này nó dễ không dễ mà nó khó cũng không khó đâu ha. Nói chung là làm quen thì các bạn sẽ biết cách. Làm thấy không có được đẹp đó thì các bạn cứ tháo ra, các bạn làm lại từ từ, kiểu gì cũng thành công. Còn nếu mà các bạn chưa có nhiều kinh nghiệm thì các bạn cứ chọt đại cho mình đi. Nhưng mà mình chọt hàng nào thì thẳng qua hàng đó nha các bạn, chứ đừng có chọt một mũi này thì mình chọt hàng dưới, còn mũi kia mình chọt hàng trên là nó bị nhìn rõ cái size liền á.
Rồi mình đi cái mũi cuối cùng thì các bạn sẽ chọn qua cái mũi lên chỗ mình đánh dấu nè. Rồi ở đây có nghĩa là cái đánh dấu này mình nên tháo đi nha, vì cái hàng này mình đã xong rồi đó. Đó, các bạn móc lên mình một trượt, sau đó các bạn móc lên một bính nè để khóa cái chỗ này lại. Đó. Rồi bây giờ nè, bây giờ mình chỉ việc mình móc mũi trượt nữa ha. Cái tay của mình móc vừa phải nha các bạn, không quá lỏng cũng không có quá siết nha. Các bạn siết á, thì cái sản phẩm của các bạn nó sẽ bị nhỏ lại, còn lỏng quá thì nó bị dư sợi á, nó dễ bị xước sợi lên, nhìn nó không có thẩm mỹ. Cái tay các bạn đi đều ha, vừa phải, không có quá siết nha. Thường cái mình móc mũi trượt này hay cái tay mình hay siết này. Rồi tương tự như vậy các bạn móc đến qua bên này ha. Khi bạn trượt đến đây ha thì cái chân móc của mình nè, các bạn đẩy cái sợi xuống dưới ha. Rồi các bạn móc qua đây cho mình nha. Tuy là mình trượt đến cái hàng này nhưng mà khi móc á, thì mình thấy nếu như mình móc ngay giữa đây thì mình sẽ thấy đụng cái quai á các bạn. Cảm giác là nó đụng cái quai, nó hơi khó móc. Cho nên khi móc cái đường ngang này thì cái mũi mình đây, nó nằm ngay chân cái đường kim mình đây nè, sát ngay chân cái kim mình thẳng qua luôn ha. Đó. Thì mình có cảm giác là nó hơi lệch xuống một hàng nha các bạn. Rồi, cái mũi cuối cùng nè, các bạn sẽ đẩy lên ngay chân chỗ đánh dấu nha. Rồi các bạn móc lên cho mình một bính khóa lại, nhét vô. Mình chỉnh cái quai cho chúng nó bằng nhau nè, kẹp lại cố định luôn đi. Rồi tiếp tục móc mũi trượt ở phần phía trong này nha các bạn. Thì cách làm tương tự giống như phần ngoài thôi. Các bạn nhớ nha, cái này nó hơi khó nhìn cho nên mình phải kiểm tra trước. Đây, mình móc đến gần cuối nè, mình cũng xem là thấy số mũi nó cũng vừa bằng với nhau ha. Rồi các bạn móc cái chỗ mình vừa tháo kim đánh dấu ra luôn nha. Đây, cái mũi này là các bạn cảm thấy nó có hở thì các bạn có thể chọc cái kim mình móc vô luôn cũng được nữa. Còn không thì cứ để như vậy.
cắt cái đoạn dây vừa phải đó các bạn. Sau khi móc xong á, là cái phần quai của mình nó không có bị hở nhiều so với cái phần thịt nha. Để mình đo thử xem hai cái quai của mình nó có bằng nhau không. Rồi ok ha. Các bạn nhớ giữ lại cái phần miếng nhựa dư như thế này, các bạn đo vậy mình móc xong là nó chính xác luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ giấu cái sợi thừa đi nha. Luồn qua những cái mũi này nè các bạn. Để mình luồn xong mình thấy bên đây nó hơi rộng á. Mình để ý mình thấy nó hơi rộng á. Để mình làm thử như vậy xem nó ok không nha. Xong giờ mình luồn qua lại. Để chắc chắn thì mình luồn 2 đường như thế này nè. Kéo vừa phải đây để không có bị siết cái phần này vô nha. Rồi bây giờ mình cắt hai cái sợi này đi. Phải dùng lửa hơi cho nó quéo lại nha các bạn. Tại mình sợ nó bị tuột ra đó. Tuột chỉ ra thì nó bị hư cái quai của mình. Cái đó là cái mặt trong của sản phẩm này ha. Sau khi quai đã làm xong rồi thì trước khi lắp quai thì các bạn sẽ gắn chân đế vô cho mình ha. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn lắp cái khoen này nha. Do cái túi này lần đầu tiên mình sử dụng cái khoen này á, cho nên mình đã bỏ cái lỗ canvas nó hơi cao. Khi mình các bạn nhớ đổi cái ốc dài này vô ha. Khi mình lắp cái khoen vô á, thì cái miếng nẹp này nó hơi chạy lên trên đó, thì một lát mình may lót không có được. Các bạn yên tâm là lúc mà mình chấm cho các bạn sẵn á, thì mình sẽ chấm ở phía dưới nha, phía dưới của các bạn ở phía dưới nha, cho nên các bạn sẽ yên tâm là sẽ không bị giống như mình là khi lắp vào nó sẽ bị ngang như thế này nha. Đó. Bây giờ thì mình vẫn hướng dẫn các bạn lắp, nhưng mà các bạn biết là mình sẽ chấm cho các bạn nó thụt xuống dưới đây một ô, cho nên khi đặt cái miếng này thì nó sẽ không có chạy lên cái phần đường viền canvas đâu ha. Thì các bạn cứ lấy con ốc dài nè, đưa lên sản phẩm cho mình như thế này ha, xong sau đó các bạn dặn nhích lại là được. Đó. Rồi mình chữa cháy bằng cách là mình sử dụng con ốc tán to
Còn các bạn không có cần phải chữa cháy giống như mình nha, tại vì của các bạn thì mình chấm thụt xuống dưới rồi, cho nên nhiều khi mình sợ các bạn thắc mắc là tại sao của mấy bạn là cái miếng này mà không có giống như mình ốc tán to này nha. Ốc tán to là mình xài chữa cháy thôi, tại vì mình lắp cái miếng này vô thì nó sẽ ngay cái đường này mình không có may lót được á các bạn, cho nên mình chữa cháy bằng cách mình sử dụng ốc tán to ha. Thay vì là mình phải tháo chỉ những cái đường này để mình hạ hai cái lỗ này xuống, thì mình sẽ chữa cháy bằng cách đó. Còn các bạn thì mình sẽ làm nó hoàn chỉnh hơn. Rồi tiếp theo sẽ gắn mác này. Cái mác này nó cũng hơi khó lắp chứ không có dễ đâu ha. Đầu tiên các bạn tìm đây, các bạn đưa cái mặt trắng vô trong cái này ha. Mình sẽ lắp ở cái chính giữa trước nha các bạn. Rồi xong sau đó các bạn xê dịch những cái lỗ này nè. Đó. Cái này bị cái sợi che cho nên mình sẽ không có thấy luôn á. Các bạn dặn từ từ thôi nha, tại vì cái này nhiều khi nó không có khớp liền á, mình phải chỉnh sửa một chút á. Khi nào 5 con ốc á nó vô hết rồi á, thì mình mới siết lại. Vậy là xong cái phần mát rồi. Thì tiếp theo mình sẽ gắn cái phần quai nha. Quai thường á là lúc mà mình mới gửi hàng cho các bạn thì các bạn sẽ thấy mình gắn sẵn cái miếng này nè, với lại mấy con ốc nhỏ màu bạc này ha. Nếu mà các bạn thấy con ốc nó không vừa thì các bạn có thể đổi qua con ốc tán to mình có cho thêm á. Rồi mình cũng đưa thử rồi. Tại vì cái quai này nè, cái phần ốc đó, các bạn thấy nó có cái độ nhô ra ngoài khỏi cái khoen, cho nên khi mà lắp á, mình không có cần phải dùng tới con ốc dài đâu. Trừ khi nào cái sản phẩm của mình nó dày quá thì mình mới cần tới ốc dài thôi. Còn đối với cái sản phẩm thêu này mình thấy con ốc ngắn là vừa. Nhưng mà mình dẫn cho các bạn những con ốc tán to thêm á, để nhiều khi không biết chừng các bạn gắn không được thì các bạn có thể đổi con ốc to ha. Đó, mình đã lắp xong một bên này nè.
Mình phải bóp vô thì con ốc này nó mới vô được nè. Rồi các bạn siết ốc vô luôn nha. Rồi bên còn lại thì các bạn làm tương tự ha. Cái này là do mình quên á, lúc sau khi gắn mác xong á, thì mình quên hướng dẫn các bạn á, cho nên bây giờ mình sẽ quay bổ sung ha. Nhưng mà của các bạn sau khi là chưa may lót xong á, thì nó sẽ dễ làm hơn. Các bạn chỉ cần đưa cái kim khâu từ ở dưới lên thôi, rồi các bạn né cái chỗ cái phần miếng nẹp ở dưới cái mác này nè. Còn mình thì mình sẽ khó hơn là mình phải chỉ xỏ ở trên được thôi, tại vì mình đã may lót cái lại ráp túi rồi á. Thì những cái chỗ này các bạn thấy hở nhiều thì các bạn làm nha. Cái nào khó quá thì bỏ qua nha các bạn. Mình sẽ sử dụng màu trắng nè. Bây giờ mình sẽ xỏ qua xỏ lại thôi. Mình làm cho cái chỗ này nó hơi kín lại một chút xíu á. Các bạn nói chung là các bạn ở dưới các bạn xỏ lên thì nó sẽ dễ hơn của mình nha. Tại bây giờ mình làm chữa cháy mà. Một cái tối mà mình chữa cháy không biết bao nhiêu lần luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn may cái miếng này nha. Các bạn sẽ dùng một cái sợi dây cùng màu với màu túi ha. Cái chiều dài sợi dây thì nó phải dư hơn là cái chu vi của cái sản phẩm nè. Rồi xong sau đó mình mối từ 2 tới 3 mối như thế này. Mình sẽ bắt đầu từ ở dưới đấy lên nha. Khi mình may cái này nè, các bạn sẽ chọt cái kim á, theo cái chiều mũi thiêu như các bạn. Đây, như cái mũi thiêu này qua đây thì mình sẽ chọt đây, xong sau đó mình sẽ đưa cái kim hơi xéo lên cái lỗ này của mình nha. Rồi cái này cũng vậy đúng nè. Cái này mình cũng sẽ chọt cái kim nó hơi xéo qua đây. Đó, theo cái chiều mũi thiêu của mình nha. Đó, khi các bạn may xong á, thì cái này nó sẽ có một cái mũi ngang đây. Rồi tương tự như vậy mình làm đến hết nha. Có một số mũi á, khi mình đi cây kim qua thì nó
không có xuôi chiều theo cái mũi này á, thì mình sẽ đâm ở dưới cái mũi này nha các bạn. Đây, giống như mình muốn cái kim mình nó qua đây, nhưng mà cái mũi này mình chồng lên đây á, thì nó sẽ bị lấn mất cái mũi thêu ở trên này, thì bắt buộc mình phải đi ở dưới cái mũi thêu này ha. Đó. Rồi mình đã hoàn thành cái phần may rồi thì mình sẽ mối lại nha các bạn. Sau đó mình sẽ buộc lại hai cái này luôn nha. Cắt dây xong rồi các bạn sẽ hơi lửa lại nha. Tương tự như vậy thì các bạn làm cái phần còn lại nha. Phần hông các bạn cũng làm tương tự luôn ha. Đây, phần hông là mình sẽ không có vượt quá cái phần này nha các bạn. Cái miếng nhựa này lúc nào nó cũng lọt lòng ở phía trong cái túi hết, tại vì mình còn phải may lót nữa đó các bạn, cho nên cái miếng nhựa này không thể nào mà nó bằng với cái phần canvas nha. Rồi trước khi may dây kéo vô trong cái phần miệng túi thì các bạn sẽ cắt một cái miếng vải cho mình. Thì các bạn nhớ là cái miếng vải mà phần hông với phần miệng hai cái nó có cái chiều rộng bằng nhau, nhưng mà cái chiều dài thì cái miếng ở trên miệng dây kéo nó sẽ ngắn hơn cái miếng ở phần hông nha. Các bạn coi chừng cắt bị nhầm thì mình sẽ không có may được ở phần hông nha các bạn. Rồi thì trước khi may dây kéo thì mình sẽ mình cắt cái phần dây kéo trước, cái miếng lót của dây kéo trước nha. Các bạn có thể dùng mực hoặc là các bạn dùng phấn các bạn vẽ nha. Các bạn cắt chừa xung quanh cho mình chừa khoảng 1 cm đường may ha. Bây giờ các bạn sẽ đánh dấu cho mình. Các bạn nhớ là mình đang vẽ trên cái mặt trái của miếng vải nha các bạn, mặt phải thì nó đưa ra ngoài rồi ha. Đánh dấu cho mình ở cái phần gốc ha. Rồi các bạn sẽ canh cho mình cái phần ở giữa nè, xem cái này lọt lòng nó bao nhiêu rồi các bạn chia ra. Như các bạn thấy là mình đã kẻ cái phần đường ở chính giữa xong ha. Thì mỗi đầu này các bạn qua đây cho mình tầm khoảng 1 cm ha. Đây, từ đây qua đây khoảng 1 cm. 1 cm là mình thấy nó hơi bị dư rồi đó. Thường mình làm cỡ khoảng 0.8 là vừa ha. Rồi sau đó mình sẽ kẻ một cái đường vuông, cái đường tam giác nè. Bắt đầu từ cái góc vuông là các bạn kẻ thẳng xuống cái đường này nha. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình cắt cái phần giữa này ra.
Bây giờ mình chưa biết cái này của mình nó có vừa hay không á, tại vì do là khi mình gấp á thì mình phải gấp nó ở phải trong cái đường ngay cái mí này nè các bạn, cho nên nhiều khi cái phần này nó thật sự là nó chưa có nó vẫn còn dư thịt đó. Bây giờ mình gấp vô thử ha. Giờ mình sẽ kẹp cố định xung quanh trước. Cái miếng này nè, cái miếng lưỡi gà này mình sẽ gấp lại vô phía trong nha. Rồi những cái phần này các bạn cũng gấp lại luôn ha. Như mình thấy là cái phần gấp này nó khó gấp là do cái đường mí của mình nó chưa thật sự sát vô á, thì mình sẽ bắt đầu mình sẽ nhấp sâu vô một chút xíu nữa nha các bạn. Cái này các bạn làm từ từ thôi ha, tại cái này mình làm không có quen tay thì nó sẽ dễ bị rách thịt á. Cần phải sâu vô chút nữa. Đây, mình phải gấp cho nó sát vô cái chân này nè các bạn, tại vì một lát mình sẽ may cái phần dây kéo theo cái đường móc viền này nè ha, cho nên mình gấp tương đối nó cũng phải cỡ ngang đây. Như vậy thì các bạn sẽ bắt đầu các bạn nhấp sâu thẳng qua như thế này nè, để mình gấp cái phần ở trên này nó cũng sẽ sâu vô lên luôn ha, chứ nó không có nằm ngang cái mí này. Đó, tương tự như đây các bạn cũng làm vậy luôn. Thay vì gấp mình thấy nó hơi khó ha, bây giờ mình sẽ lật ngược. Mình thấy nó vừa mí như vậy phải không? Mình lật ngược nó lên phía trên nè. Xong sau đó các bạn kẻ cho mình một cái đường mực ở đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ kẻ thẳng cái đường này cho mình ha, cái đường mình đã đánh dấu á. Rồi cái này mình bỏ qua một bên nha, sau đó mình sẽ may dây kéo vô nha các bạn, may lượt vô trước ha. Cái này hồi nãy mình quên nè, cái mình phải tháo ra mình làm hướng dẫn lại á.
Tiếp theo mình sẽ may dây kéo nha các bạn. Dây kéo này thì nó sẽ dư, một lát mình may xong rồi mình sẽ cắt bớt ha. Các bạn canh cho cái phần dây kéo cố định nha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái chỉ màu khác may lượt phần dây kéo vào trong cái miệng túi nha. Ở đây thì mình chỉ cố định ở phần trên thôi, tại khi mình may xuống dưới á, thì khi mình sẽ kéo căng cái phần ở dưới nữa, cho nên là mình chỉ cố định phần trên này ha. Rồi các bạn may lượt theo cái đường ở phía trong nè, các bạn may qua đây luôn nha. Bên đây khi may đến cái khoảng mình vừa căng xong rồi thì các bạn sẽ kéo cái dây kéo này nè, kéo dây kéo xuống. Các bạn thấy là khi mình để đứng về dây kéo nó bị dư cái phần này, mặc dù mình đã căng nó rồi á mà nó vẫn cảm thấy nó hơi dư á, cho nên mình phải kéo căng, thì sau khi mình may xong á, dây kéo nó ở trong nó đỡ bị đùng ha các bạn. Rồi bây giờ mình đã may lượt xong hết các bạn. Bây giờ là mình sẽ cắt bỏ bớt cái phần chiều dài dây kéo nha. Các bạn cắt làm sao mà cho nó nằm dưới cái đường này nè, để một lát mình còn may lót nữa nha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cước trong để may dây kéo nha các bạn. Nếu mà các bạn có cái sợi chỉ nào mà nó chắc á, cùng màu với sợi thì càng tốt ha. Không có thì mình sẽ dùng cước trong may nha. Mình kẹp đỡ đây thôi, chứ mình cũng không biết là tụi nó có bằng nhau hay không á. Mình chỉ kẹp đỡ xem rồi. Bây giờ mình sẽ lật lên nè ha.
Mình sẽ bắt đầu từ ở trên đây nha các bạn, để chặn cái lưỡi gà này lại nè. Dây kéo này răng sắt cho nên mình sẽ không có đâm cái kim qua cái răng được đó, thì các bạn đâm thưa ra ha, các bạn thưa ra để không có bị ngang cái phần dây kéo. Cái phần răng nó cứng quá, mình không có đâm kim ngang được. Đây các bạn lặt bên này, các bạn kẹp như thế này ha. Tại vì khi mình may á, mình phải để nó lặt phía này, các bạn kẹp đỡ gì đây. Lúc mình may là mình sẽ dựa theo cái đường mực nè, rồi mình đâm thẳng kim xuống cái phía trước nha. Cái nào mà nó không có dính thịt miếng vải thì các bạn cứ may bình thường cho mình nha. Cứ may lên cái mũi sợi dệt mình móc viền nè. Rồi đến khi cái mũi kế tiếp nè, các bạn xem nó trúng cái thịt chưa? Vẫn chưa ha. Đây mình đâm theo cái đường thẳng này nha các bạn. Rồi nó ngay chân cái đường móc viền ở trong. Tương tự vậy các bạn may đến đầu bên kia. Rồi khi may đến cái đầu đây thì các bạn cũng may chặn cái lưỡi gà này tương tự giống như đằng kia ha các bạn, cũng giống như đằng này thôi, không có gì khác hết. Các bạn có thể may 2 đến 3 lần chỗ này để cho nó chắc hơn. Sau đó rồi mình may đến đây, may về đây rồi các bạn giấu cái sợi chỉ đi, mình mối lại. Cái này thì mình
theo mình á, thì mình muốn chắc cho nên thường là mình sẽ may 2 lần, nghĩa là mình may hết cái dòng này rồi á, cái mình lấy thêm một cái sợi cước mới nữa, mình may thêm một dòng nữa, thì cái dòng sau thì mình sẽ may xen kẽ những cái mũi mình đã may trước đó ha. Đó tùy theo các bạn muốn chắc thì các bạn may 2 lần giống mình nha. Có mấy chỗ mình may nó không có được đẹp nè, ngay cái phần góc á. Rồi bây giờ mình sẽ bẻ gấp cái phần này vô nha các bạn. Rồi, cách may giải lót thì nó khá là đơn giản như vậy thôi. Các bạn may xung quanh, đến cuối thì các bạn mối một cái mũi, xong mình sau đó mình luồn cái sợi thừa xuống đây nha. Cách may này thì mình sẽ may toàn bộ hết cái phần thân túi nha. Đây là phần hông mình may xong rồi nè. Phần thân mình đã may xong một bên nè, còn một bên đó mình chừa lại, mình cho các bạn xem cái phần cạnh tròn này nè, thì mình sẽ dùng cái kéo nhấp á, mình nhấp vô vừa đụng như cái mí này thôi ha, vừa đụng như mí này thôi, mình nhấp những cái chỗ đường cong này nè. Để mình khi mình gấp vô thì sản phẩm đó nó có độ bo tròn chút xíu. Sau đó thì cách may thì mình tương tự giống như mình vừa hướng dẫn các bạn á. Rồi, sản phẩm mình đã may xong lót hết rồi nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ ráp hai cái phần này trước. Đây, các bạn là mình sẽ để mỗi bên sẽ có một cái sợi dây ha. Thay vì các bạn để hai bên nó có khoan, mình đang suy nghĩ thôi, mỗi bên nó có một sợi dây riêng đi. Số mũi thì nó bằng nhau á, mình sẽ chọn ngay cái 3 mũi đơn và cùng một chân thì sẽ có cái mũi ở giữa đó các bạn.
Bình thường á, thì mình hay ráp sản phẩm theo kiểu mũi dòng xoắn ốc á các bạn, để cho cảm giác cái sản phẩm của mình nó sẽ liền lạc hơn. Nhưng mà nó có một cái khuyết điểm là mình thấy nó hay bị hai cái miếng hai bên nó hay bị lệch như thế này nè, chứ nó không có thẳng khớp. Mỗi lần mình làm xong thì mình thấy cái sản phẩm nó hơi bị lệch một chút xíu á. Các bạn nhớ sau khi xỏ cái sợi xong á thì nhớ hơ lửa rồi mình mới may nha. Tại không hơ thì khi mình kéo hoài là cái đầu này nó sẽ bị tuột ra nha. Số mũi mình đã đếm hai bên cho nó bằng nhau rồi đó các bạn. Bây giờ mình chỉ việc mình ráp thôi nha. Hai cái mũi đầu lúc nào mình cũng sẽ làm cái mũi vòng qua hết. Đây, cái sợi dây mình bên đây mình vòng qua ha. Rồi những cái mũi kế tiếp á, thì mình sẽ may như thế này. Rồi các bạn may qua đến bên đây luôn nha. Rồi đến cuối này các bạn thì các bạn cũng sẽ xỏ qua. Sau đó rồi mình mới làm một cái mối lại nha, cái vòng tròn lại. Rồi bên đây mình làm tương tự vậy ha. Tiếp theo mình sẽ ráp vô cái phần thân nha. Thì ở đây nó đã có những cái chỗ đánh dấu sẵn rồi á. Các bạn sẽ đánh dấu những cái chỗ này nè, khớp lại với nhau ha. Rồi từ từ mình mới đếm số mũi hai bên. Sản phẩm khi mình móc với các bạn thì nó cũng, cái mũi móc của mình á, móc viền nó sẽ có cái độ nghiêng nhất định, cho nên là khi ráp vô sản phẩm vô thì mình thấy đôi lúc nó cũng hơi nghiêng, hai bên nó cũng hơi lệch nhau chứ nó không có chuẩn 100% đâu ha. Rồi đối với những cái phần mà nó thẳng như vậy này các bạn, theo từng mũi á, thì mình cứ việc mình đếm thôi, khoảng từ 8 tới 10 mũi tùy theo các bạn ha. Hai bên nó khớp với nhau. Đây mình đã đánh dấu ở phần trên với lại dưới những cái đường thẳng đó các bạn, thì mình sẽ đánh dấu trước như vậy ha. Sau đó từ từ là mình sẽ đến cái phần cong nha. Phần cong thì thường là khó để đánh dấu lắm, tại vì mình phải không có thể nào mà đếm mũi nữa. Bây giờ thì mình sẽ dựa vào cái mũi cuối cùng nè, xong sau đó các bạn đánh dấu qua ha. Thường chỗ này là không có đếm mũi, tại vì cái phần thân mình tăng mũi khá là nhiều á, đếm mũi lúc này thì nó sẽ không có đúng nữa. Thì các bạn xem hai cái mũi nào nó tương đối với nhau, các bạn nhìn thấy thì các bạn đánh dấu vô nha. Rồi một lát mình mới đếm lại xem là cái sự chênh lệch bao nhiêu mũi á, rồi mình chỉnh lại luôn ha. Trước mắt là mình sẽ đánh dấu từ từ nha. Cái này nẹp nhựa nó cứng bởi vì nó hơi khó ráp.
Rồi tương tự như vậy các bạn làm dài xuống nha. Thường là ở bên phần hông nó sẽ bị thiếu mũi so với cái phần thân, thì các bạn điều chỉnh một chút xíu ha. Ví dụ như ở bên đây nó sẽ là thường nó sẽ dư từ khoảng 1 mũi so với bên này nha. Mình phát hiện sợi dây sau khi mình ráp xong phần hông á các bạn, thì hai sợi dây nó nằm chỉ cùng một bên luôn. Bây giờ mình gói tụi nó lại đây luôn ha. Mình sẽ lấy một cái sợi mới nha. Sợi mới này mình lấy khá là dài, tại vì mình sẽ dùng hai đầu để ráp á. Bây giờ mình sẽ bắt đầu từ phần dưới đáy lên nha. Lửa mình hơ quá thì nó sẽ bị cứng như thế này nè, kéo nó rất là vướng luôn á, cho nên các bạn nhấp bớt đi ha. Bạn nào mà nếu các bạn đang ráp bên cái phần mà có sợi dây á, thì các bạn sẽ bắt đầu ráp từ phần sợi dây đi trở đi luôn nha, không có nhất thiết phải như mình là phải lấy sợi mới đâu. Trước mắt thì mình sẽ ráp theo kiểu này. Sau khi hoàn thành sản phẩm thì mình xem là có thể là mình sẽ ráp thêm một cái đường xoắn ốc cho sản phẩm nhìn nó liền lạc á các bạn. Tùy theo các bạn quyết định làm bao nhiêu bước nha. Rồi, thấy cũng đơn giản ha, số mũi mình đã ráp sẵn rồi, bây giờ chỉ việc mình may tới thôi. Đến khi nào mà gặp những cái trường hợp giống như là mũi ở đây nó nhiều mũi hơn bên đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm tiếp ha. Cái phần ráp ngang hai mũi này nè, mình tính là một mũi ha, cho nên mình sẽ ráp cho một mũi bên đây. Khi mình gặp ở bên này nó nhiều mũi hơn bên này ha, thì mình sẽ ráp cái mũi cũ bên này nè với lại cái mũi mới bên đây nha. Rồi, ráp mũi mới bên này với lại mũi cũ ở bên trái.
Mình may đến đây thì hết sợi rồi. Bây giờ mình sẽ chừa một đoạn để giấu sợi thừa ha. Còn phần còn lại thì mình sẽ dùng cái sợi này nè, sợi hồi nãy lúc nãy mình chừa đó. Giờ mình may ngược qua. Rồi, đến hai cái sợi dây này nó đụng với nhau rồi nè, thì mình cũng may qua đây một mũi ha. Xong sau đó bây giờ mình sẽ may theo kiểu nếu mà bạn nào mà cảm thấy như vậy là các bạn cảm thấy hài lòng, thấy đẹp rồi á, thì các bạn sẽ không cần phải làm thêm một cái đường xoắn ốc đâu ha. Đây các bạn thấy mình muốn thêm một đường xoắn ốc nữa, thì cái đường xoắn ốc này ngoài mình cảm thấy nó làm liền lạc sản phẩm ra, thì mình thứ hai là mình thấy nó dễ giấu cái sợi thừa hơn á các bạn. Tại vì sản phẩm thêu á thì cái mũi sợi nè nó khá là sát với lại cái miếng canvas, cho nên khi mà mình luồn những cái sợi dư này thì nó hơi khó. Khi mình làm một cái đường xoắn vậy thì mình sẽ luồn những cái sợi dư này vào trong cái đường đó ha. Rồi bạn nào muốn làm thì làm thêm nha. Đến đây thì mình hết sợi rồi, bây giờ mình sẽ nối một cái sợi mới vô mình làm tiếp nha. Cái này là mình luồn trước ha, hoặc là mình để chừa sợi dây á, một lát mình luồn sau cũng được nha. Rồi, cái sợi dây này nè, mình kẹp theo cái đường này, vừa may các bạn vừa giấu cái sợi này luôn nha. Rồi khi ráp đến đây nè các bạn, thì cái sợi dây chỗ này các bạn sẽ đẩy lên đây cho mình ha. Các bạn làm tương tự giống như cái phần hồi nãy nè, đẩy đến đây vừa ráp mình vừa giấu luôn. Qua bên này cũng vậy luôn nha các bạn. Bên này khi mình gặp cái sợi này các bạn cũng đẩy xuôi qua, các bạn làm xong đến cuối cùng thì mình sẽ luồn cái sợi dây mình đang ráp đó, các bạn luồn vô những cái đường này nè. Vậy là mình xong cái phần ráp rồi ha. Mình đã hoàn thành xong sản phẩm rồi ha các bạn. Bây giờ các bạn có thể trang trí thêm khăn cột như thế này, hoặc là có thể thêm móc treo, tùy theo sở thích của mọi người ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Cái mẫu video thì các bạn có thể xem ở trên cái kênh của mình, hoặc là video mình sẽ đề xuất ở cuối video này nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.